Cách bật tăng tốc độ sạc trên Redmi Note 13. Chỉ với bước đơn giản, bạn có thể bật tăng tốc độ sạc trên Redmi 13 series một cách nhanh chóng. Bên cạnh bộ sạc nhanh được trang bị riêng trong mỗi sản phẩm để giúp người dùng có thể sạc nhanh thiết bị nhanh hơn. Với những chiếc Redmi Note 13 series còn được trang bị thêm tính năng tốc độ sạc. Chỉ với một vài bước đơn giản, bạn có thể kích hoạt thành công nó. Chỉ cần hai bước đơn giản, bạn chắc chắn sẽ bật được tăng tốc độ sạc trên thiết bị điện thoại Redmi Note 13 series. Bước đầu, để kích hoạt được tính năng tăng tốc độ sạc, bạn cần truy cập vào phần cài đặt hệ thống, sau đó tìm và tiếp tục ấn vào mục pin. Ở đây, nhìn bên phía góc bên phải màn hình sẽ có một biểu tượng đặt, ấn vào nó. Bước 2, cuối cùng bạn chỉ cần gạt công tắc của mục tăng tốc độ sạc qua bên phải và kích hoạt là xong. The user AI tutor improving effective when the learn can the immediately correct errors made during the process of learning foreign language, especially English. Enter enter program enter program. Um, with the few simple steps, you can quickly increase shading speed on Redmi Note 3 20 series. In addition to the fast shade, equip the Safate in the port to all product to help users check the their phone faster. The Redmi Note series is also equipped with another additional feature to increase shading speed. With just a few simple steps, user can successfully activate it. Như vậy, chỉ với hai bước cực kỳ đơn giản đã giúp bạn có thể tăng bật tốc độ sạc trên Redmi 13 series. Và hãy tham khảo và thực hiện trên thiết bị của bạn nhé. Và nếu bạn thực sự cần thiết. How to turn off shading speed on Redmi Note 13. With just two simple steps, you will definitely increase the shading speed on the Redmi Note 13 series. Step 1. To the active the shading speed increase feature, visit the setting section. The file and click on battery. Here's in upper right corner of the screen. The view the setting icon. Click on it. Finally, user needs to flip the increase shading speed. Switch to the right so it is activate. You are done.